dụng thôi, cho du khách. Thôi nhưng mà nó mới chọn vật phòng. Thân giờ cái bộ, thân giờ cái bộ.他在我脸上，就在前面，大船，他也大船，他没血，他应该没有药。 在这140方向，140方向，2号过来。
几个？Đường ta quen biết nhau vào ngày mưa đang giăng khắp lối tìm em. Anh vẫn đến em, chỉ em qua bão giông. Ta chưa nói. Những nỗi đau đó anh sai rồi, vì không thể xa rời em, mà con tim của em chẳng thể nào rời xa. Tình yêu đó đang bủa vây trong vòng tay em vẫn quên bay lâu nay. Còn đây, thôi em hãy để anh nơi này, hãy trở về với ai kia và anh sẽ không phiền em nữa. Chẳng còn tìm đến nhau dù ta còn thương nhớ. Phải chi đừng biết nhau. Sau này hôm nay điểm cơ thì ra đi với điều đó. Yêu em không mục đích là cách cả đời muốn gắn bó, nên nếu em là yêu người ghét cứ để anh cũng thể chịu gió. Anh sẽ lặng bước đi chẳng cần em đưa ra lý do, bởi vì anh yêu em hơn cả ngàn điều anh từng nói. Chấp nhận để em ra đi dù biết tim này sẽ mãi không ngừng nhói, nên xin em đừng bao giờ hỏi tình yêu anh nằm đâu, khi đã biết phút cuối anh vẫn vì em mà tự làm mình đau. Vì anh không muốn làm kẻ ích kỷ nên đành để em ra đi, nhưng khốn nạn thay sự thật là anh không thể xóa tên em trong tâm trí. Từng cử chỉ, từng hành động, từng ngày trôi qua đều hiện hữu trên từng đoạn đường anh đi xa, như chưa một giây ngừng nhớ. Những ngày qua ngày vẫn chờ, tại sao vì em, tại sao qua bao năm tháng dòng nước mắt để nhau. Anh dành cho em vẫn chưa thể chìm vào quên lãng. Anh chỉ đừng biết nhau, cả hai không đau thế này. Những mơ mộng lúc xưa còn theo mãi. Chúng ta chỉ có 2 chiếc đồng. 花花，你抢不了，你这个房子里头就一个残血，残血。可别说你不能，我不能有这么冷。Anh là người đến sau em chưa dừng. Anh không biết chết thằng bỏ nữa. Anh chỉ là người đến sau. Anh sai em sai điều đó. Sao không quá trọng biết nhiều từ em. Đâu đâu đâu. Phải chỉ đừng biết nhau, cả hai không đau thế này.
哇塞，认真的吗？三号有办法过来拉一下吗？我往后爬一点，我往后爬一点。
Còn 10 phút. Muốn xong mì lúc đầu là 5 năm đó. Chào. Tình đơn phương. Tình đơn phương là 5 năm đó. Ai dừa tiếp này. Bút cam cân hết. Việt Nam và bút cam cân hết.
Ai đào ơi. Thực ra anh đã bắn được. Ba thằng nó tay ông ạ. Tôi gạt nó rồi, tôi gạt nó rồi.